Nếu như bạn biết vẽ thì bạn có thể tự sáng tác ra một bức tranh và có thể bán nó với giá hàng chục triệu hay hàng trăm triệu đô. Đấy là suy nghĩ của những cái ông mà mới bắt đầu bập bẹ bước vào con đường hội họa. Còn nếu để có thể vẽ được một bức tranh và nó được định giá cao ngất ngưỡng thì ắt cũng không phải là một người bình thường. Sau đây là top 15 bức tranh đắt giá nhất trên thế giới do tôi tự tìm hiểu nhé. Đầu tiên là Mona Lisa, hay còn được gọi là La Gioconda và La Gioconde. Đây là một kiệt tác của họa sĩ Leonardo da Vinci. Ông vẽ bức tranh này vào năm 1503 trong thời phục hưng Italia. Chắc là do ông lười quá nên đã bỏ 4 năm và không chịu hoàn thành. Cái này thì đùa đấy, chắc là do một vấn đề nào đó. Ông tiếp tục vẽ nó trong 3 năm kể từ khi sang Pháp và hoàn thành nó vào khoảng thời gian năm 1519. Lúc đầu thì tôi tưởng bức tranh này to và phải thật là hoành tráng, cỡ phải khoảng khổ A1 bên Việt Nam ấy. Nhưng mà không, bức tranh này thì có kích thước 77 x 53 cm. Mona Lisa thì được vẽ bằng chất liệu sơn dầu trên một tấm gỗ dương dày 1,3 cm. Hiện tại thì tác phẩm thuộc sở hữu của chính phủ Pháp và đang được trưng bày tại Bảo tàng Louvre với tên gọi là chân dung Lisa Gradini. Đây cũng chính là bức tranh đã đưa tên tuổi của Leo lên một tầng cao mới. Theo nhiều nguồn tin bên nước ngoài thì bức tranh này được định giá lên tới 675 triệu USD, tương đương với khoảng gần 17.000 tỷ Việt Nam đồng. Nhưng theo chính phủ Pháp thì bức tranh này là vô giá và được coi là báu vật của chính đất nước của họ. Nên thôi, dù sao thì cũng từng được định giá nên tôi đưa nó vào vị trí đầu tiên. Nên anh em thông cảm nếu có gì sai nhé. Vị trí số 2, Salvator Mundi, đấng cứu thế, cũng của Leonardo da Vinci luôn. Tính tới thời điểm hiện tại thì sau những cái bức tranh được coi là vô giá thì Salvator Mundi là bức tranh giữ kỷ lục là tác phẩm có giá trị đắt nhất thế giới. Tháng 11 năm 2017, tác phẩm được bán đấu giá tại New York với giá là 450 triệu USD, tương đương với khoảng hơn 11.000 tỷ Việt Nam đồng. Bức tranh này thì được mua bởi một hoàng tử Ả Rập tên dài quá nên là tôi lười không đọc. Mấy ông này thì đúng kiểu là không có gì ngoài tiền. Trong bức tranh thì là Chúa Kitô với góc vẽ chính diện, tay trái thì đang cầm một quả cầu thủy tinh, tay phải thì giơ lên giống như kiểu là đang cầu nguyện và ban phước lành. When Will You Marry? Đây là bức tranh sơn dầu của họa sĩ người Pháp Paul Gauguin, thuộc sở hữu của Rudolf Steenkajen, một nhà sưu tập người Thụy Sĩ. Người mua thì được giữ bí mật, nhưng có nhiều tin đồn cho rằng đó là một giới chủ dầu mỏ bên Qatar. Bức tranh này thì có tên gốc là Nefa cái gì Opo gì đấy, khó đọc vãi. Được dịch theo tiếng Việt là khi nào bạn kết hôn. Trong bức tranh thể hiện hai người phụ nữ trẻ mang trên mình một bộ trang phục truyền thống của truyền giáo phương Tây. Bức tranh này thì có giá là 210 triệu USD, nhưng trước đó thì theo tờ New York Times vào năm 2015, truyền thông quốc tế đã đưa tin hàng loạt về cái bức tranh này được bán cho một người ở bên Qatar với giá là 300 triệu USD. Tuy nhiên là vào tháng 7 năm 2017, phiên tòa tranh chấp cho thấy bức tranh là chỉ có giá là 210 triệu thôi, hụt đi đâu đó khoảng 90 triệu so với giá ban đầu. Đúng là không biết thế nào mà lần. Thời buổi giá trị thị trường biến động, tranh thì cũng biến động theo. Thôi, tôi sẽ để bức tranh này ở vị trí số 3, lấy theo giá ban đầu nhé, là 300 triệu đó. Interchange, đây là bức tranh của nghệ sĩ William de Kooning, sáng tác vào năm 1955 và được một tỷ phú người Mỹ tên là Griffin mua lại với giá là 300 triệu USD vào năm 2015. Hiện tại thì đang được trưng bày tại Viện Nghệ thuật Chicago. Tác phẩm này được cho rằng là mang tính đột phá và có ảnh hưởng lớn tới chủ nghĩa trừu tượng. Chủ nghĩa trừu tượng là gì thì tôi đã có một cái video phân tích ở trên kênh rồi nhá. Cho tới nay thì Interchange vẫn đang được xếp vào danh sách những cái bức tranh khó hiểu và có giá trị cao ngất ngưỡng. Thực sự nhìn vào bức tranh này thì tôi cũng méo hiểu gì cả, ngoài mấy cái đường quệt màu linh tinh. Nhưng mà là do tôi chưa đủ trình nhìn nó thôi. Còn ông nào hiểu được thì comment ở dưới video nhé. Số 5, The Card Player, những người chơi bài, có giá trị là 250 triệu USD, cũng được mua bởi hoàng gia người Qatar trong một cái giao dịch bí mật. Nhưng mà tại sao phải bí mật nhỉ? Hay là sợ kiểu chặn đường xong rồi cướp đồ cướp tranh ấy? Bức tranh diễn tả hai người đang ngồi chơi bài, được kết hợp giữa hình học và nghệ thuật. Đây là một trong số những tác phẩm trong đề tài chơi bài của họa sĩ Cezanne. Chắc là do ông này đam mê cờ bạc. Ông này là họa sĩ người Pháp nhé. Ông còn được Picasso gọi với danh xưng là cha của tất cả chúng ta. Số 6, Number 78. Đây là bức tranh trừu tượng của họa sĩ người Mỹ Jackson Pollock và được mua với giá là 200 triệu USD. Bức tranh này được mua cùng thời điểm với cả Interchange và cũng cùng một người mua luôn. Mẹ giàu vãi. Nhiều người cho rằng thì bức tranh này có một cái tên không có tí gì gọi là độc đáo và sáng tạo cả. Tuy nhiên thì chính tác giả đã giải thích ông đặt tên tranh không độc đáo bởi vì là do ông muốn làm sáng tỏ hoàn toàn những cái bản chất ở trong tranh hơn là tên gọi của chúng. Không biết đây có phải là một cái lời bào chữa hay không, nhưng mà tôi nghĩ thì thấy cũng đúng. Một bức tranh đẹp thì không nhất thiết là phải có một cái tên hay. Xếp ở vị trí số 7 nhưng lại có tên gọi là số 6, hay còn được biết với tên là Violet, Green, Red. Đây cũng là tên của 3 màu sắc chủ đạo trong tranh. Bức tranh này thì được mua với giá là 186 triệu USD, tương đương với khoảng 4,7 nghìn tỷ Việt Nam đồng do một tỷ phú người Nga sở hữu. Năm 2014 thì đây là một con số kỷ lục lúc bấy giờ.
Các bạn thì không cần phải suy nghĩ, chắc chắn đây là một bức tranh trừu tượng bởi được thể hiện bởi 3 gam màu sắp xếp theo hàng dọc. Theo nhiều nguồn tin cho rằng bức tranh tạo cho người xem cái cảm giác như kiểu bị nhấn chìm vào trong những cái suy nghĩ về đời sống và tâm linh. Não tôi phẳng nên là xem xong chẳng hiểu cái mẹo gì cả. Chân dung Marten Somen en Open Cupid. Đây là bộ đôi bức tranh của họa sĩ người Hà Lan Rembrandt, vẽ vào năm 1634. Sau này thì được bảo tàng Rijksmuseum đã cùng nhau mua lại từ một gia đình vào năm 2015 với giá là 180 triệu USD. Đây là hai bức tranh cực kỳ quý hiếm, nhưng mà sau một thời gian trưng bày thì bảo tàng đã đưa ra thông báo là sẽ sớm đấu giá bức tranh. Đây là tin buồn cho những cái người yêu thích hội họa, và đặc biệt là những cái người yêu thích hội họa mà nghèo như tôi. Sở dĩ họ buồn ấy là do khi mà bán đi thì họ sẽ không còn được ngắm hai cái kiệt tác này nữa. Bức tranh thì được vẽ bằng chất liệu sơn dầu, thể hiện một đôi tình nhân nổi tiếng trong giới quý tộc ở Amsterdam nửa đầu thế kỷ 17. Les Frères de Urgell. Phải đến tận vị trí thứ 8 thì mới thấy được tranh của Picasso. Bức tranh này thì vẽ vào năm 1955. Đây là một trong số những cái tác phẩm nghệ thuật lớn cuối cùng của họa sĩ trong làng tranh thế giới. Năm 2015, trong một phiên đấu giá thì bức tranh này đã được mua bởi một người bí mật với con số lên tới 179 triệu USD. Chắc chắn sẽ có nhiều ông comment bảo tại sao không có tranh của Van Gogh, thì tôi xin giải thích. Đây là những cái bức tranh được định giá với một con số nhất định nên tôi mới làm video. Một số bức tranh của Van Gogh thì được coi là vô giá, như kiểu là đêm đầy sao thì nó làm gì, đúng không? Hoặc một số những cái bức tranh của ông được định giá thấp hơn những cái bức tranh ở đây. Chân dung Adele Bloch-Bauer. Đây là kiệt tác được vẽ vào năm 1907 trên chất liệu sơn dầu vàng, nghe kiểu sang xịn mịn đấy nhỉ. Kết hợp giữa vàng và bạc trông rất là lấp lánh, bling bling. Được bán với giá là 135 triệu USD. Mình thì nghĩ rằng nó đắt bởi do cái chất liệu vẽ nó xịn ấy. Vị trí thứ 11 là No File. Ông Jackson Pollock này thì có vẻ rất là thích đặt tên tranh theo những cái con số thứ tự. Đây là tác phẩm được định giá lên tới 140 triệu USD vào năm 1948. Sau này tôi có thể đặt lộn vị trí nhỉ? Đáng ra cái bức tranh này nó phải ở trên mới đúng chứ nhỉ? Nhưng thôi không sao. Vào năm 1948 thì đây là bức tranh được coi là đắt giá nhất thế giới, được vẽ bởi tông màu vàng nâu và được coi là hình ảnh trừu tượng của một chiếc tổ chim theo đánh giá của các chuyên gia. Buổi khiêu vũ tại Moulin de la Galette. Theo các chuyên gia định giá thì giá của bức tranh là 110,4 triệu USD. Đây là bức tranh của danh họa người Pháp miêu tả một cái buổi khiêu vũ rất là sôi động với rất nhiều người tham gia, tất cả thì đều vui vẻ và hòa đồng. Nhưng mà theo tôi thấy thì nhìn tranh chẳng có tí gì là vui cả. Chắc là do tôi không thích cái gam màu của bức tranh này bởi vì nó trầm quá. Nhưng mà đừng chửi tôi nhé, đấy là suy nghĩ riêng của tôi thôi. Chân dung bác sĩ Gachet. Nhìn phong cách vẽ này biết luôn ai là tác giả đúng không? Đó là Van Gogh. Mặc dù trước khi ông mất thì ông có để lại di nguyện là khi mà ông mất đi thì hãy đốt hết tất cả những cái tác phẩm tranh của ông. Nhưng mà con cháu ông thì lại không chịu và giữ lại nó. Bức tranh là chân dung của một vị bác sĩ có tên là Gachet, ngồi bên chiếc bàn màu đỏ. Trên bàn thì có rất là nhiều loại thảo dược và hai cuốn sách màu vàng. Nhìn mặt ông bác sĩ này thì có vẻ là khá buồn và mệt mỏi. Bức tranh đã được bán với giá là 82,5 triệu USD vào ngày 15 tháng 5 năm 1990 tại New York. Nhưng mà theo các chuyên gia đánh giá, tác phẩm này có giá trị lên tới 116,7 triệu USD, tức là lố đâu đó khoảng 35 triệu USD. Đổi ra tiền Việt thì mất đi khoảng 800 tỷ Việt Nam đồng. Hay là do lúc đấu giá xong rồi bị hớ nhỉ? Cậu bé và ông điếu. Đây là một trong số những cái tác phẩm đắt giá nhất của Picasso, được vẽ khi mà ông mới 24 tuổi. Bức tranh thì thể hiện một cậu bé người Paris, trên tay cầm một chiếc tẩu hút thuốc. Năm 2004 thì bức tranh này được bán với giá là 104 triệu USD. Nhưng mà giới phê bình thì lại cho rằng cái giá đó quá là thấp so với cả ý nghĩa của bức tranh, bởi nó là một bức tranh chân thực về tình trạng xã hội u buồn, héo úa và đầy bệnh tật trong thời kỳ dịch hạch đang hoành hành. Dora và mèo. Đây là tác phẩm nghệ thuật của Pablo Picasso. Chính Dora cũng là người yêu của ông, người mà sau này trở thành một nghệ sĩ nổi tiếng trong những ngày cuối đời nhất của ông. Nhiều người nhìn tranh thì méo hiểu tranh vẽ gì. Tuy nhiên, giới phê bình lại đánh giá cao về tác phẩm này và nó còn được bán với giá là hơn 95 triệu USD trong một phiên đấu giá. Trên đây là top 15 bức tranh được định giá và có giá bán cao nhất trên thế giới. Nếu có sai sót thì hãy comment ở phía dưới cho tôi biết. Nếu thích bức tranh nào và không thích bức tranh nào thì cũng comment ở phía dưới luôn nhé. Hết rồi. Bye bye.